Ngày xưa, lúc học trò làng chúng tôi nghèo lắm, nhưng tình cảm thì giàu có vô cùng. Tri ân thầy cô, quà của chúng tôi là những bông hoa dại hái vội bên đường, là những giây phút ngập ngừng đứng bên thầy cô, rất muốn nói lời tri ân nhưng không thuộc thành lời. Chỉ có sự kính trọng, tôn sùng, dâng đầy trong huyết quản và sáng bừng trên khuôn mặt. Giờ đây, lớp học trò ngày ấy tóc đã phai màu, nhiều người đã thành danh, nhưng thầy cô chúng tôi thì người còn người mất. Muốn lắm dù chỉ một lần được nói lời tri ân, nhưng có lẽ tất cả chỉ là mơ ước. Kính thưa quý thầy cô, dù cho thế sự có thể xoay vần, suy nghĩ của con người có đổi khác, nhưng nghề của chúng ta, nghề làm thầy vẫn là nghề đáng tự hào và đáng được xã hội tôn vinh. Các em học sinh thân yêu, các em hãy nhớ rằng thầy cô chính là người đã dìu dắt chúng ta từ những bài học đầu tiên, bài học làm người, là người luôn dõi theo chúng ta trên mọi nẻo đường đời, và sau cha mẹ, thầy cô chính là người để ta tin tưởng nhất. Hôm nay khi các em phạm lỗi, thầy cô có thể sẽ nặng lời, nhưng tất cả đều xuất phát từ sự yêu thương lo lắng cho các em. Hôm nay thay lời tri ân, các em sẽ dành tặng các thầy, các cô những lời ca điệu múa có lẽ sẽ chưa được trong khuôn lắm, nhưng thầy tin đó là những lời hát xuất phát từ con tim yêu thương thầy cô của các em, là những đoá hoa đẹp. Tiếng hoa vàng, hoa xanh, hoa cánh trong những đêm có mùa.
chọn xa lấy vào cành cây xa đâu đâu chỉ dài và nhớ tôi vẫn trong cánh chờ đón cháy lửa tình yêu tháo trên đời cao đã bao đầu dần bị thật rơi mặt sau em vẫn là chiến sĩ cái chơi cuối cùng đầu say đi lẽ đi ta bên nhau những đêm dài chiến đấu ngày đêm ta bên nhau những đêm dài chiến đấu đêm ngày trong chiến đấu anh với em sống bên nhau.